Ui trời đất ơi, coi cái chảo nhỏ này nó giật cơ kìa. Anh có muốn ăn kem chép không? Vô đây em cho anh ăn nè. Đi vòng qua. Đi qua lỡ mẹ em phát hiện hay sao? Đi đại đi, bà ngủ như chết rồi vậy đó. Đâu để anh coi bả ngủ chưa. Rồi ok, bả ngủ rồi đó. Để anh leo vô cái cạnh. Trời dướng cộng với nịch. Khoan từ từ. Cái này no. Rồi anh tháo lẹ, vô lẹ đi. Khoan từ từ, anh tháo hoài mà nó có ra nè. Gì mà chậm chạp chứ trời, làm lẹ đi hồi bà thức bây giờ. Vô đi. Rồi từ từ, anh đang vô nè. Anh biết nhẹ nhẹ thôi, chừng trúng mẹ em đó. Anh biết rồi, anh không dám thở luôn nè. Má mệt với Trời chết rồi, bả thức rồi kìa. Em coi thử coi bả thức rồi kìa. bình tĩnh bước vô đi, bả mới á, không có gì đâu. Em kéo cái giò phụ anh. Trời trời, má hên quá vô được. Anh đi vô trong đi, em coi mẹ em ngủ chưa. Mẹ ơi. Rồi xong cái này đã làm mấy cái luôn, sướng này làm bộ đánh lạc hướng ba cái gà. Mày đi đâu vậy mày? Con đi mua đồ về bịch con kem chép. Đi vô cho tao. Hỏi cái mày đi ra ngoài mà kiếm trai chứ người ta đứng người ta canh thằng nào ra đây lụm thôi đó liền. Thằng nào vô rồi bắt chiến gái.